Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn hai nguyên nhân chính khiến cái file Excel của các bạn nó bị lặng hoặc đơ. Đấy, đôi khi chúng ta mở nên rất là khó khăn, máy tính cứ quay. Thế thì cái nguyên nhân nào làm cho cái file Excel của các bạn nó bị nặng như vậy, khiến chúng ta mỗi lần chúng ta mở lên chúng ta phải chờ đợi rất là lâu, đúng không ạ? Thế thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là cái cách xử lý khi mà file nó bị nặng như vậy, nó bị như vậy thì các bạn phải làm như thế nào. Như mình nói với các bạn, hai nguyên nhân chính khiến cái trường hợp mà các bạn mở một cái file nào đó, không chỉ riêng Excel các bạn nhé, một cái file nào đó bất kỳ, mà khi mà các bạn mở lên ấy mà nó cứ quay vòng vòng như vậy là nó sẽ có hai nguyên nhân chính. Thì nguyên nhân thứ nhất nhé, mình nói ví dụ trong trường hợp Excel mà thường sẽ là Excel. Đấy, nguyên nhân thứ nhất là các bạn sử dụng Excel chưa đúng cách. Tí nữa mình sẽ lấy ví dụ và mình nói cho các bạn biết những cái điểm mà các bạn cần chú ý để các bạn không có mắc phải những cái điểm đó, những cái lỗi đó. Thì các bạn xem lại những cái file mà mình đang sử dụng ấy, nó có gặp những cái lỗi như vậy hay không, thì các bạn xem xét và các bạn sẽ khắc phục. Và mình cũng hướng dẫn các bạn cách để xử lý trường hợp như vậy luôn. Đấy là cái nguyên nhân thứ nhất, là các bạn chưa sử dụng Excel đúng cách. Đấy, nguyên nhân thứ nhất là như vậy các bạn nhé. Nguyên nhân thứ hai là gì? Nguyên nhân thứ hai là chúng ta đang dùng một cái cấu hình máy tính, nó có thể là nó cũ rồi, nó lâu rồi. Đấy, cái cấu hình này nó hơi bị yếu so với những cái file mà chúng ta đang làm việc. Đó, ví dụ mình để minh họa cho các bạn ở trên cái màn hình này, các bạn thấy này. Khi mà cái file của chúng ta ấy, nó chạy chậm ấy, là đơn giản trong trường hợp là nếu trường hợp cái lỗi do cấu hình, tức là máy tính của chúng ta, ví dụ như là RAM, cái dung lượng RAM nó nhỏ quá. Đấy, nó chỉ có 2GB thôi chẳng hạn, hoặc nó chỉ có 4GB thôi. Đấy, nếu RAM đang 2GB thì các bạn phải tăng RAM lên 4GB hoặc 8GB, đúng không ạ? Thường thì ngày nay thì đa phần các máy tính đều sử dụng RAM 4GB trở lên. Đấy, thì các bạn tăng RAM lên này, rồi là sử dụng ổ đĩa cứng tốt hơn này. Đấy, thường thì các máy bàn thường hay sử dụng cái ổ cứng là hardware, đúng không? HD đấy các bạn nhé. Đấy, thường là sử dụng ổ cứng HD với những cái dòng máy bàn. Đấy, máy bàn là thường là vài năm về trước thì thường là sử dụng cái ổ cứng HD. Thì để mà sử dụng chạy mượt mà hơn, khỏe hơn, thì thứ nhất là cái dung lượng của ổ cứng nó phải lớn các bạn nhé. Dung lượng ổ cứng phải lớn. Đấy, nó phải tầm độ khoảng là mỗi một ổ nhé các bạn nhé, nó phải tầm độ 250GB trở lên, ví dụ như vậy. Giả sử máy tính của các bạn có 2 ổ, một là ổ C này, hai là ổ D này, thì mỗi ổ nó phải tầm 250GB trở lên. Đó, thì tức là nó cái dung lượng chứa của cái ổ cứng đó nó phải lớn. Đấy, thì ổ cứng để cho dễ hiểu, các bạn cứ hiểu giống như là một con đường ấy. Con đường ấy, thì đường nó có rất là nhiều loại đường, đúng không? Và ví dụ cái con đường nhỏ, con đường nhỏ mà chỉ có ít xe đi lại thôi, nhưng mà con đường, bởi vì nó là con đường nhỏ cho nên mặc dù rất ít xe đi lại nhưng mà xe cũng không thể đi nhanh được, bởi vì đơn giản là cái đường nó nhỏ. Đấy, xe không thể đi nhanh được, bởi vì đi nhanh thì rất dễ gặp tai nạn với những cái phương tiện khác, rất dễ bị va chạm, đúng không ạ? Nhưng mà cái con đường nhỏ đấy các bạn hiểu nó giống như cái ổ cứng của chúng ta, cái dung lượng nó nhỏ. Đấy, thì máy nó cũng không thể chạy nhanh được, đúng không?
Thì giống như con đường nhỏ thì xe phương tiện cũng không thể đi nhanh được. Đấy, nếu đi nhanh thì dễ bị va chạm. Đó. Thế thì nếu mà trường hợp mà thay vì nó là con đường nhỏ thì là cái con đường lớn nó rộng thênh thang, đấy, mà phương tiện thì vẫn như vậy, thì rõ ràng là cái phương tiện có thể là đi một cách nhanh chóng hơn, đúng không ạ? Đi với tốc độ cao hơn, đúng không? Thì cái ổ cứng nó giống như vậy. Mình ví như thế để cho các bạn dễ hiểu các bạn nhé. Đó. Thì các bạn xem lại cái ổ cứng máy tính của chúng ta ấy. Thì bây giờ đang có hai cái loại ổ cứng phổ biến mà các dòng máy hay dùng. Đó là ổ cứng HD và ổ cứng SSD. Ổ cứng SSD thường là bây giờ là đang trang bị cho các cái dòng máy laptop. Thường các cái dòng máy laptop mới thường là sử dụng cái ổ cứng là SSD. Còn tùy theo cái dung lượng nó nhiều hay ít. SSD là tốt rồi, nó tốt, nhưng mà nó còn cái dung lượng, nó phụ thuộc vào cái dung lượng nữa các bạn nhé. Các bạn hiểu là cái ổ cứng SSD nó giống như là cái con đường nhựa ấy. Nó vẫn là con đường. Bình thường là chúng ta đường thì nó có nhiều loại đường, đúng không? Đường đất, đường bê tông, rồi là đường nhựa, đúng không ạ? Thì các bạn hiểu giống như ổ cứng SSD ấy, nó giống như con đường nhựa ấy. Thì đương nhiên là chúng ta mà đi trên con đường nhựa nó sẽ thích hơn, nó dễ hơn ở trên con đường đất, đúng không ạ? Đấy. Thì ổ cứng HDD ấy, máy tính chạy, ổ cứng SSD ấy, nó làm cho máy tính mình chạy nhanh hơn, mượt hơn. Đấy, và nó cũng sẽ tốn ít nhiên liệu hơn, tốn ít điện năng hơn, các bạn hiểu là như thế, đúng không? Ví dụ chúng ta lái xe trên đường đất nó khác với lái xe ở trên đường bê tông hoặc là đường nhựa, đúng không ạ? Đó, nó cũng y như vậy luôn. Mình ví dụ như thế để cho các bạn thấy được. Đó. Thế thì khi mà cái cấu hình của chúng ta mà nó nhỏ, nó không phù hợp với cái khối lượng công việc của chúng ta đang xử lý, thì nó dẫn đến cái kiểu là quá tải. Đấy, các bạn hiểu không? Đấy, tức là chúng ta bắt máy nó chạy, nó vận hành quá tải. Nó giống như cái bức ảnh ở bên trái đây mình cho các bạn xem này. Các bạn thấy không? Đấy, một cái ô tô nhé, mà chúng ta phải chở trên cái ô tô này chúng ta chất quá nhiều hàng, thì dẫn đến là cái ô tô này sẽ bị quá tải với cái công suất của cái ô tô này. Các bạn hiểu không? Đó, thì cũng giống như là khi mà chúng ta làm việc, khối lượng công việc nó ít thì không sao, nó không ảnh hưởng gì nhiều lắm, đúng không? Nhưng mà trên cái file của chúng ta khi dữ liệu nó rất là lớn, mà cái cấu hình của máy của chúng ta ấy nó nhỏ. Đấy, cái mà mình vừa nhắc đến các bạn là thứ nhất là RAM, đúng không? Đấy, thứ hai là ổ cứng, đúng không? Đấy, thứ ba là cái bộ vi xử lý, đấy, tức là MEN đấy. Đấy là cái CPU đấy. Đó là cái bộ vi xử lý đấy. Thì nó cũng phải tốt. Đấy, thì tức là ở trong một cái máy tính để mà một cái cấu hình, một cái máy tính mạnh ấy, thì nó sẽ nhiều yếu tố lắm các bạn nhé, nhiều yếu tố lắm. Thì nhưng mà những cái mà phổ biến mà chúng ta thường có thể khắc phục được ấy, là chúng ta thường là nâng cấp RAM lên này, hoặc nâng cấp ổ cứng này, là những cái mà chúng ta có thể làm được. Đấy, còn nếu mà bây giờ mà chúng ta bảo là thay cả MEN rồi cả những cái con chip các kiểu, thì nó thành ra như là chúng ta thay một cái máy tính khác rồi. Vậy thì chúng ta bỏ cái cũ đi, chúng ta mua cái khác cho rồi, đúng không ạ? Đó. Thế thì các bạn chú ý cái hai cái đấy, RAM này và cái ổ cứng, là hai cái là chúng ta có thể thay thế được, chúng ta có thể nâng cấp được dễ dàng các bạn nhé. Đó. Thế thì mình nói các bạn là khi mà các bạn sử dụng file mà nó quá tải ấy, nó giống như một cái ô tô mà chúng ta bắt nó chở nó quá nhiều. Đấy, quá nhiều so với cái công suất mà nó có thể chở. Đấy, thì cái biện pháp thứ nhất là chúng ta không chở bằng cái ô tô đó nữa, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thay thế bằng một cái ô tô với cái công suất tốt hơn, ô tô to hơn, ô tô gọi là mới hơn. Đấy, giống như chúng ta sẽ sử dụng một cái máy tính mới. Đấy, hoặc là chúng ta nâng cấp cái ổ cứng này và nâng cấp RAM lên. Thì giống như cái bước giống như mình nói, giống như ở đây là cái ô tô này nó chở với cái khối lượng hàng này thì rất là khó khăn, đúng không ạ? Thế thì bây giờ mà để mà chở vẫn cái khối lượng hàng này, chúng ta đưa sang cái ô tô bên này thì nó còn là cái chuyện đơn giản, đúng không ạ? Nó không còn gọi là quá tải như thế này với một cái ô tô với công suất lớn hơn, đúng không ạ? Đấy,
Thì đó là cái biện pháp thứ nhất, đúng không? Những biện pháp này thì nó sẽ tốn kém, đúng không ạ? Đấy, và khi mà chúng ta làm ở doanh nghiệp ấy, đâu phải chúng ta đề xuất là chúng ta sẽ được ngay, đúng không? Chúng ta yêu cầu là được đâu, đúng không? Đấy, nó khó mà. Nó liên quan đến phê duyệt, liên quan đến tài chính của doanh nghiệp, liên quan đến tài chính của công ty. Cho nên là cái biện pháp này là chỉ áp dụng cho cá nhân thôi. Máy tính cá nhân thì chúng ta có thể quyết định được cái việc đấy, và chúng ta có thể làm nó được. Chúng ta bỏ ra một cái khoản phí, thay vì chúng ta bỏ cái máy tính đó đi thì chúng ta có thể nâng cấp lên và chúng ta có được một cái máy chạy khỏe hơn, mượt mà hơn, thì bằng cách là chúng ta cải tiến, chúng ta nâng cấp những cái mà mình vừa nói. Đấy, nó có rất nhiều cái nhé, các bạn hiểu là như thế. Nhưng mà hai cái chủ yếu là RAM và cái ổ cứng. Đấy, thì các bạn chú ý vào cái đấy. Thì ổ cứng phải là ổ cứng SSD các bạn nhé. Cái dung lượng càng lớn thì cái giá thành nó lại càng cao. SSD thì chắc chắn là nó đắt hơn là ổ cứng HD các bạn nhé. Đấy, nhưng mà đổi lại nó chạy nó rất là mượt mà, rất là ok. Đấy, thì mình ví làm như là một con đường ấy, để cho các bạn dễ hiểu, được chưa nào? Đấy là cái biện pháp thứ nhất là các bạn là đấy là cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân thứ hai mà mình nói với các bạn là dẫn đến cái file nó bị nặng, đúng không? Mình nói các bạn là có hai nguyên nhân chính. Thứ nhất là gì? Các bạn sử dụng Excel không đúng cách. Thì chút nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn là các bạn sử dụng nó có bị mắc phải những cái lỗi đó hay không. Còn cái thứ hai là gì? Là cái cấu hình máy tính của chúng ta nó cũ rồi, tức là nó hơi bị ngày xưa rồi. Đấy, thì tức là cái dung lượng cái RAM nó thấp quá này, hoặc là ổ cứng thì là ổ cứng HDD này, với cái dung lượng này lại thấp nữa, đúng không ạ? Đó, thì mình chia sẻ như vậy, hai cái nguyên nhân chính như vậy. Thế thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý cái nguyên nhân thứ đầu tiên, nguyên nhân thứ nhất. Cái nguyên nhân thứ hai là phải nâng cấp các ổ đĩa và RAM rồi. Mình nói là như vậy rồi các bạn nhé. Đấy, thì nguyên nhân thứ hai là giải quyết cái phương pháp là như vậy. Nếu trường hợp máy của các bạn cũ quá thì các bạn phải xử lý như thế. Nhưng mà cái xử lý đấy thì nó sẽ liên quan đến việc chi phí của công ty. Đó. Còn mình sẽ chia sẻ rất là nhiều trên kênh của Mr. Cảnh Excel này. Nếu mà bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Ở trên đây mình có chia sẻ rất là nhiều những cái kiến thức để cho người đi làm luôn. Thì các bạn có thể vào kênh của mình, các bạn có thể xem các bạn nhé. Đấy, mình chia sẻ rất là nhiều ở trên này. Đấy, kênh của Mr. Cảnh Excel. Đó. Thế thì bây giờ mình sẽ bước vào, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý cái nguyên nhân đầu tiên, là cái nguyên nhân mà chúng ta chủ yếu là mọi người hay gặp phải, là nguyên nhân là chúng ta sử dụng Excel chưa đúng cách các bạn nhé. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cái xử lý cái nguyên nhân này, sử dụng Excel chưa đúng cách. Rồi mình nói ví dụ như thế này, giả sử chúng ta có một cái bảng này, cái file này của chúng ta cũng có là khá là nhiều sheet này, các bạn thấy không? Đấy, khá nhiều sheet đúng không? Đó, có rất là nhiều bảng tính, và trong mỗi bảng tính thì nó cũng khá là nhiều dòng, đúng không? Khá nhiều dòng và khá là nhiều, có thể là nhiều cột nữa. Đấy, mình lấy ví dụ để cho các bạn biết là như vậy, nhiều dòng và nhiều cột. Thế thì chúng ta phải làm như thế nào? Và các bạn đừng có vi phạm vào những cái lỗi mà mình nói ở đây nhé. Thứ nhất là khi mà các bạn tô màu, nếu giả sử các bạn cần tô màu từ đây đến đây thì các bạn phải bôi đen, các bạn phải chọn. Đấy, các bạn phải chọn cái vùng dữ liệu mà các bạn cần bôi thôi, như thế này. Đấy, các bạn muốn tô màu thì các bạn chỉ bôi từ đến đây, xong đó các bạn sẽ tô màu. Các bạn tô màu như thế này. Đó. Thì nếu trường hợp cần thiết tô màu thì các bạn phải tô màu những cái phần mà có dữ liệu thôi, chứ không được là làm như sau. Các bạn không được chọn cả cột như thế này này, sau đó các bạn bấm vào đây thì nó rất là nhanh, đúng không ạ? Các bạn thấy nó rất là nhanh đúng không? Đấy, bôi từ đầu đến cuối luôn. Nhưng mà đồng nghĩa với cái việc là ở phía dưới này chúng ta cũng bôi màu cho toàn bộ tất cả những cái dòng ở phía dưới này. Các bạn thấy là Excel có 1.048.576 dòng, thì các bạn đã tô màu cho toàn bộ những cái dòng Excel đó rồi. Thế thì nếu mà trường hợp là các bạn mà đang làm như vậy thì các bạn nên phải xem xét lại. Các bạn phải là không nên làm như thế các bạn nhé. Đó.
Thứ nhất là tô màu như vậy là các bạn hay bị mắc phải, hoặc là các bạn tô màu như thế này. Đấy, các bạn tô như thế này. Đó, các bạn tô như thế. Mặc dù là chúng ta làm như vậy nó rất là nhanh, nhưng mà nó sẽ làm cho file của chúng ta lặng. Đó là nguyên nhân thứ nhất. Đấy, các bạn thấy không? Tô màu đến cuối cùng luôn, cột cuối cùng luôn đấy. Đấy, các bạn thấy chưa? Đấy, tô màu đến cột cuối cùng luôn. Đó, đấy là cái nguyên nhân thứ nhất. Nếu trường hợp bạn đang làm như thế thì bạn hãy xem lại nhé. Mình nên bỏ nó đi. Mình chỉ tô màu những cái phần mình cần tô thôi các bạn nhé. Rồi, nguyên nhân thứ hai tiếp tục là chúng ta sẽ kẻ bảng, đúng không? Chúng ta kẻ bảng nhé. Ví dụ như này, các bạn cũng tương tự như thế. Bây giờ chúng ta kẻ bảng để cho nhanh, đúng không? Mình cứ kẻ này, bôi đen này, bấm vào đây. Chúng ta kẻ bảng như vậy. Đấy, các bạn thấy nhé. Chúng ta kẻ từ đầu đến cuối luôn. Mặc dù dữ liệu của chúng ta đến đây thôi, nhưng mà chúng ta bôi đen như thế này, chúng ta kẻ từ đầu đến cuối luôn như thế này. Thì các bạn thấy này, kẻ từ trên xuống dưới luôn, kẻ rất là nhiều luôn. Đó, thì nó cũng sẽ đóng góp vào cái việc làm cho file của Excel của các bạn cũng sẽ nặng hơn. Đúng chưa? Đó, nó cũng sẽ đóng góp cho cái file của các bạn nó nặng hơn đấy. Đó, vậy thì chúng ta không nên làm như thế các bạn nhé. Chúng ta chỉ kẻ bảng cái phần mà có dữ liệu thôi, còn những cái phần mà không có dữ liệu thì chúng ta không nên kẻ như vậy. Nếu chúng ta cần thêm dữ liệu thì chúng ta lại kẻ tiếp đến cái phần đó thôi, đúng không ạ? Giả sử các bạn mà có nhập dữ liệu dưới này thì đến đây thì các bạn lại kẻ tiếp, đúng không ạ? Chứ chúng ta không nên kẻ thừa ra, làm cho cái file nó rất là nặng, đúng không ạ? Đấy là vấn đề thứ hai, đúng không ạ? Rồi, vấn đề thứ ba, thường file nặng nó sẽ liên quan đến một cái khối lượng dữ liệu vô cùng lớn luôn. Khối lượng dữ liệu vô cùng lớn thường sẽ rơi vào cái trường hợp là chúng ta làm bằng công hoặc bằng lương, thì chúng ta sẽ lập rất là nhiều công thức. Đấy, chúng ta lập rất nhiều công thức và dẫn đến là chúng ta, cái file của chúng ta nó liên kết với rất là nhiều file. Đấy, file của chúng ta liên kết rất là nhiều file. Vậy thì khi mà file của chúng ta liên kết rất nhiều file như thế, nó làm cho cái file của chúng ta nó cũng sẽ nặng. Bởi vì mỗi khi mà file của chúng ta mở lên, kích hoạt lên thì đồng nghĩa với cái việc những cái đường link đó, những cái đường liên kết đó nó sẽ được kích hoạt theo, và nó sẽ dẫn đến những cái file đấy, nó làm cho cái kết quả ở trong file của chúng ta nó xuất hiện lên. Ví dụ như thế này, các bạn thấy mình chọn vào đây thì các bạn thấy ở trên này có một cái đường dẫn là lấy cái thông tin này từ cái ổ C, đúng không ạ? Ổ C này, các bạn thấy không? Đến cái file này. Đó. Đấy, ví dụ đây là một cái ví dụ. Đó. Thì khi mà mình mở cái file này lên thì là khi mình mở file này lên ấy, thì đồng nghĩa với cái việc là để mà cái dữ liệu này hiện lên ấy, thì có phải là cái hàm VLOOKUP này nó phải chạy, đúng không? Nó phải kích hoạt để cho cái dữ liệu, lấy được cái dữ liệu từ cái file bên kia vào đây, đúng không ạ? Thế thì khi mà chúng ta đã làm xong cái kết quả rồi, khi mà các bạn đã làm xong kết quả rồi thì các bạn có thể là loại bỏ cái đường liên kết giữa cái file này với một cái file khác đi, thì nó cũng sẽ hạn chế được cái việc là file của các bạn nó bớt nặng đi các bạn nhé. Đấy, làm cho cái file của các bạn bớt nặng đi. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm như thế nhé, để các bạn mà nếu trường hợp mà các bạn mà đang liên kết cái file của các bạn ấy tới rất là nhiều file đó, để mà ra được cái kết quả như vậy ấy, liên kết đến rất là nhiều file, thì mỗi khi mà các bạn mở cái file lên ấy, thì nó rất là nặng. Đặc biệt là các bạn thường gặp phải trong trường hợp là những bạn làm về kế toán hoặc nhân sự, thì nó liên quan đến bảng công và bảng lương. Thì để mà lấy được dữ liệu để tạo ra được một cái bảng công hoặc bảng lương như vậy ấy, thì thường chúng ta sẽ phải liên kết đến rất là nhiều nguồn dữ liệu ở nhiều cái bảng khác nhau, thì làm cho cái file công hoặc là file lương đó nó chạy rất là chậm. Tức là khi mà chúng ta mở lên ấy, nó làm cho cái file đó nó khá là nặng, cho nên là chúng ta mở lên nó rất là lâu, khoảng mấy phút, có thể là mấy phút nó mới hiện được kết quả cho chúng ta. Đó, thì thường là những cái file công và file lương, hoặc là những cái file nào đó
của những bạn kế toán hoặc những bạn làm kho, mà nó liên quan đến nhiều nguồn dữ liệu ở các cái file khác, thì khi mà chúng ta mở file đó lên thì làm cho cái file đó nó rất là nặng. Và như vậy ấy, thì để mà khắc phục cái trường hợp như thế ấy, thì chúng ta nếu chúng ta đã làm xong kết quả rồi thì chúng ta sẽ lưu cái file đó lại, sau đó chúng ta sẽ copy cái file đó ra một cái file khác, và sau đó chúng ta sẽ ngắt bỏ cái liên kết ở cái file đó đi các bạn nhé. Chúng ta sẽ ngắt bỏ cái liên kết ở các cái file khác vào cái file của chúng ta đi bằng cách như sau. Này, các bạn sẽ xem và các bạn sẽ nhìn cái cách mình làm nhé. Các bạn sẽ chọn vào data này, sau đó các bạn chọn edit link, thì các bạn sẽ thấy được là cái file này đang được liên kết đến cái file nào. Đấy, như các bạn nhìn thấy ở trên này, các bạn thấy là cái file này có liên kết đến hai cái file, đúng không ạ? Đấy, hai cái file như các bạn nhìn thấy nó có hai đường dẫn là liên kết đến hai cái file đấy. Vậy thì chúng ta sẽ ngắt bỏ cái đường liên kết này đi, thì nó không còn liên quan đến cái đường liên kết đó nữa. Và các bạn cũng đừng lo lắng, khi mà các bạn ngắt bỏ cái đường liên kết đấy thì kết quả của chúng ta nó vẫn hiện như thế này các bạn nhé. Kết quả vẫn hiện như thế này luôn. Đấy, các bạn chú ý nha. Thế thì chúng ta sẽ ngắt bỏ đi như sau. Các bạn có thể quan sát ở đây nhé. Đấy, kết quả vẫn như thế này luôn. Sau khi mình ngắt bỏ thì các bạn thấy nó sẽ như vậy. Đó. Chúng ta chọn data nhé. Các bạn chọn edit link. Sau đó các bạn sẽ bấm vào break link nhé. Các bạn bấm vào đây. Rồi, có một cái thông báo nó hiện ra như thế này. Đấy, thì nó hỏi mục đích là bạn có đồng ý là ngắt bỏ cái đường liên kết đó hay không. Đơn giản là như vậy. Thì chúng ta sẽ chọn đồng ý, thì chúng ta sẽ chọn là break link các bạn nhé. Chúng ta bấm vào đây. Đó, nó mất cái đường liên kết đó rồi, các bạn thấy chưa? Rồi tiếp tục mình ngắt tiếp cái đường liên kết này, thì mình chọn break link này, xong mình chọn break link. Đó, các bạn thấy chưa? Rồi chúng ta bấm close. Và bây giờ các bạn nhìn ở trên này, lúc này nó chỉ còn nó chỉ còn kết quả thôi, và nó không còn cái hàm VLOOKUP nữa, các bạn thấy chưa? Đó. Nhưng trước khi làm cái việc này, các bạn cần phải copy cái file này ra một cái file khác các bạn nhé. Để chúng ta vẫn còn một cái file có công thức để liên kết đến cái file đó, liên kết đến những cái file mà chúng ta trước khi chúng ta ngắt bỏ liên kết đấy. Để trường hợp khi mà chúng ta cần cập nhật cái gì đó, chúng ta có thể là mở lên và sau đó là chúng ta lại copy ra, sau đó chúng ta mới bắt đầu ngắt liên kết các bạn nhé. Thì giống như cái file này nó là một cái file kết quả để chúng ta lưu lại các bạn, hoặc là các bạn có thể báo cáo hoặc là gì đó các bạn xử lý tiếp theo sau đó. Thì đấy là cái cách thứ ba để các bạn xử lý cái việc là file của các bạn nó bị nặng các bạn nhé. Rồi, thế thì đây là những cái chủ yếu mà các bạn thường gặp phải khi mà các bạn làm việc với file Excel. Đa phần là do chúng ta sử dụng Excel nó chưa được đúng cách. Đấy, thì nó sẽ dẫn đến cái việc làm cho file của các bạn nó nặng. Thì đấy là mình đưa ra 3 cái ví dụ như vậy. Thứ nhất là liên quan đến tô màu, đúng không ạ? Liên quan đến tô màu. Thứ hai là gì? Thứ hai là liên quan đến kẻ bảng, đúng không ạ? Thứ ba là liên quan đến cái đường liên kết với các cái file khác, đúng không ạ? Thứ tư là gì? Thứ tư là giả sử nhé, bạn có một cái file mà giả sử là file danh sách nhân viên chẳng hạn. Khi mà các bạn nhập vào, mình lấy ví dụ là file danh sách nhân viên nhé, còn các bạn cứ hiểu là nó là một cái file mà các bạn sẽ nhập hàng ngày vào chẳng hạn thế. Giả sử các bạn có một cái file mà các bạn cứ nhập hàng ngày vào thông tin vào đây. Thì giả sử như hôm nay là công ty tuyển là 10 người vào đây, thì các bạn có phải là sẽ nhập thêm 10 người vào đây, đúng không ạ? Ví dụ như thế, nhập thêm 10 người. Xong bắt đầu ngày mai hoặc một ngày nào đó công ty tuyển 50 người thì các bạn cứ nhập 50 người vào đây, đúng không? Cứ nhập 50 người vào. Xong tiếp theo ngày này qua ngày khác thì chúng ta có một cái file danh sách nhân viên đấy, chúng ta cứ nhập liên tục từ ngày này qua ngày khác, cứ có người vào là chúng ta lại nhập tiếp. Còn khi mà có người nghỉ thì chúng ta lại không xử lý cái người nghỉ ở trong cái file danh sách đó, thì dẫn đến là ngày qua ngày, tháng qua tháng và năm qua năm, từ năm này sang năm khác, nó làm cho cái file của chúng ta từ đâu đó là vài trăm dòng, sau đó nó đến là 1.000 dòng, sau đó là nó đến nhiều nghìn dòng,
và sau đó là đến nhiều trăm nghìn dòng, đúng không ạ? Đấy, cứ như vậy. Thế thì nó làm cho cái file Excel của chúng ta nó vô cùng nặng nề. Vậy thì nếu cái trường hợp đó xảy ra với các bạn thì các bạn làm như thế nào? Các bạn cần là sao nhỉ? Khi mà những cái thông tin mà các bạn không cần dùng đến nữa thì các bạn có thể là tách bỏ cái thông tin đó sang một cái file khác, để chúng ta sẽ lưu trữ riêng. Đấy, ví dụ là danh sách nhân viên, danh sách người lao động chẳng hạn, thì nó sẽ có là người nghỉ việc, đúng không ạ? Mình nói ví dụ như vậy, còn các bạn có thể là áp dụng vào cái file của các bạn. Giả sử là người nghỉ việc, nếu người nghỉ việc thì chúng ta có thể là tách bỏ những cái người nghỉ đó, chúng ta lọc những người nghỉ đó và chúng ta sẽ tách sang một cái file mới hoàn toàn để chúng ta lưu trữ thông tin những cái người nghỉ đó, đúng không ạ? Còn một cái file để chúng ta làm việc thì chúng ta chỉ lưu trữ những người vẫn còn đang làm việc và để chúng ta cập nhật những cái người mới vào thôi. Thì như vậy ấy, nó làm cho file của chúng ta nó không có bị nặng theo thời gian. Như vậy có phải là cái cách làm của chúng ta, cách sử dụng Excel của chúng ta nó sẽ quyết định cái việc là chúng ta làm cho cái file đấy nó có bị nặng hay không. Ngay cả một cái máy tính cấu hình rất là lớn, nhưng nếu trường hợp các bạn không làm đúng cách thì các bạn vẫn gặp cái trường hợp là file Excel của các bạn rất là nặng, đúng không ạ? Đó, thì mình lấy ví dụ như vậy để cho các bạn biết rằng là nếu trường hợp mà các bạn có nhập các thông tin mà sau đó những cái thông tin mà các bạn không còn dùng đến nữa, mình lấy ví dụ như danh sách nhân viên, như danh sách người lao động, đúng không ạ? Những người nghỉ rồi thì chúng ta có thể là tách ra một cái file khác, thì chúng ta sẽ chia thành hai file. Giả sử như một file nó đang là 1.000 dòng, bây giờ trong 1.000 dòng đấy nhưng công ty còn có 1.000 hay 2.000 người đang làm việc thôi, còn 8.000 người là nghỉ việc rồi. Vậy thì nếu trường hợp mà mỗi lần chúng ta mở cái file đó lên thì chúng ta phải là gì nhỉ? Thì cái file Excel đó nó phải mở 10.000 dòng lên, đúng không ạ? Nó phải loát 10.000 dòng lên. Còn nếu mà trường hợp mà chúng ta làm như cái cách mà mình nói thì bạn đơn giản là bạn hãy lọc bỏ và tách 8.000 dòng những cái người nghỉ việc đó ra một cái file khác hoàn toàn. Đó, thì khi nào mà chúng ta cứ có người nghỉ thì chúng ta lại copy những cái người nghỉ đó, chúng ta lại đưa vào một cái file khác đó hoàn toàn luôn. Đấy, thì có thể là chúng ta sẽ hạn chế được cái việc là cái file nó bị nặng, nó bị đơ, đúng không? Mình lấy ví dụ như thế để các bạn hiểu là cái cách sử dụng là như thế nhé. Đấy, cách xử lý là như vậy. Đấy, thì vậy là mình đã hướng dẫn các bạn 4 cách rồi, đúng không? 4 cái vấn đề rồi. Thứ nhất là tô màu, đúng chưa? Làm cho file nặng. Thứ hai là kẻ khung, đúng chưa nào? Đấy, thứ ba là đường liên kết, đúng chưa? Đường liên kết đến file khác nhé. Thứ tư là gì? Thứ tư là cái chúng ta loại bỏ những cái thông tin mà chúng ta đang không dùng đến, đúng không? Sang một cái file khác. Đấy là thứ tư, đúng không? Đấy, trước khi sang cái thứ năm thì các bạn nào mà chưa like thì bấm nút like giúp mình nhá. Đó, hoặc chưa đăng ký kênh thì các bạn đăng ký kênh giúp mình. Đó, các bạn có thể bấm vào cái chuông ấy, thì khi mà mình ra một cái video mới, các bạn sẽ cập nhật được cái video đó ngay lập tức các bạn nhé. Đó, rồi bây giờ là số 5 này. Bình thường là các bạn sẽ làm một cái file và trong một file này có rất nhiều sheet, đúng không? Như mình đang để ví dụ cho các bạn đây này, bằng này sheet, đúng không? Rất nhiều sheet luôn. Rất là nhiều sheet như thế này. Rất là nhiều cái bảng tính, đúng không ạ? Vậy thì nếu mà trường hợp các bạn để nhiều cái sheet trong một cái file như thế này, đôi khi nó sẽ thuận tiện cho các bạn làm một cái gì đó, đúng không? Nhưng mà nếu mà các bạn có thể nhé, nếu trường hợp có thể, các bạn có thể nên tách các cái sheet này ra những cái file độc lập với nhau và các bạn sẽ lưu nó vào một cái thư mục riêng. Đấy, giả sử như bạn làm một cái bảng lương của tháng nào đó, tháng 9 chẳng hạn, giả sử như thế, thì tất cả những cái bảng tính liên quan đến cái lương tháng 9 này các bạn sẽ đưa vào tất cả một cái thư mục. Và như vậy ấy, thì có phải là lúc mà chúng ta mở một cái file ra ấy, thì mỗi một cái sheet đó nó là một cái file đơn lẻ, thì nó sẽ không còn bị nặng nữa, đúng không ạ? Đó, thế thì giả sử nhá, các bạn đang có rất nhiều sheet như này, thì các bạn làm như thế nào để các bạn làm được cái việc như vậy? Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm như sau nhé. Đó, những cái kỹ thuật của mình hướng dẫn ở đây nó rất là thực tế nhé bạn nhé. Đó, thì bạn mà không ủng hộ mình thì mình hơi buồn tí đấy. Rồi, ok, bây giờ nha, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tách tất cả những cái sheet này ra một cái file độc lập.
thì chúng ta lưu từng file độc lập như vậy ấy, thì nó sẽ rất là ok. Còn nếu mà khi mà chúng ta muốn lấy thông tin từ cái sheet này vào cái sheet kia, theo bình thường là chúng ta dùng hàm VLOOKUP đúng không, thì thay vì chúng ta lấy cái thông tin từ sheet này sang sheet kia bằng cái hàm VLOOKUP, thì chúng ta lấy cái sheet này sang sheet kia cũng bằng lấy file này, thông tin ở file này sang file kia cũng dùng bằng hàm VLOOKUP luôn, đúng không? Đấy, thì sau đó chúng ta vẫn dùng bình thường. Và khi mà chúng ta làm xong rồi đúng không, chúng ta sẽ copy ra một cái file khác, sau đó chúng ta ngắt cái kết nối đến những cái file kia đi, thì chúng ta chỉ còn một cái file kết quả ở đây thôi, đúng không nào? Còn trường hợp khi mà chúng ta gửi đi cho người khác ấy, chúng ta vẫn nén cả cái thư mục đấy, chúng ta nén cả cái thư mục đấy nó thành một cái file nén, và các bạn vẫn gửi cả cái file nén đi, thì khi mà cho người khác xem, người khác kiểm tra, thì người khác vẫn có đầy đủ cái thông tin mà mình cung cấp cho họ, đúng chưa nào? Đấy, kiểu như vậy thì chúng ta vẫn có đầy đủ thông tin gửi cho họ, là để họ có thể kiểm tra, và vẫn đầy đủ thông tin, vẫn bảo đảm như vậy, và nó sẽ hạn chế được cái việc là file của Excel của chúng ta nó bị nặng, đúng không? Thế thường là những cái bảng nương, bảng công là khá là nặng, đúng không? Đấy, bởi vì nó chứa đựng rất là khối lượng người rất là nhiều luôn, đúng không? Công ty 1.000 người thì có ít nhất là 1.000 dòng trong một cái bảng, trong một bảng tính, đúng không? Đấy, một sheet, đúng không? Mà không những là chỉ một sheet đâu, có thể là có 2-3 sheet nữa, thì cái khối lượng nó rất là nhiều lên, cộng với công thức nữa làm cho file vô cùng nặng luôn. Đó. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn tách tất cả những cái sheet này ra một cái file độc lập như sau. Các bạn có thể làm nhanh như thế này. Mình sẽ chọn một cái sheet bất kỳ, sau đó mình chuột phải này, sau đó các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ là Select All Sheet, mình chọn vào đây. Rồi, như vậy mình đã chọn được toàn bộ tất cả các sheet rồi. Bây giờ mình sẽ chuột phải này, sau đó mình chọn Move or Copy. Ở trên này mình sẽ chọn là New Book. Đó, mình chọn New Book nhé. Sau đó mình sẽ bấm là Create ở Copy, mình tích vào đây. Sau khi mình ok một cái là tất cả những cái sheet này nó sẽ ra độc lập thành một cái file mới cho chúng ta. Đấy, mỗi sheet là một file các bạn nhé. Mình chọn ok này. Đó, rất là nhanh chóng luôn. Bây giờ các bạn nhìn này. Đấy, Book 2 này. Các bạn thấy không? Book 2. Đấy, nhưng mà bây giờ bởi vì là mình không có mình làm hàng loạt luôn, cho nên nó nhảy sang cái Book 2 này, tất cả những cái sheet đó. Đấy, còn nếu mà trường hợp nhé, bạn chỉ muốn một sheet thôi ấy, thì bạn chỉ làm một sheet thôi, tách ra một file khác, bạn chuột phải vào cái sheet đấy, sau đó mình chọn Move Copy, đúng không? Mình chọn vào đây New Book, đúng không? Các bạn sẽ chọn vào đây, xong chọn ok. Đấy, thì nó sang Book 3, tức là với cái file Book 3 này nó chỉ có một cái sheet đó duy nhất thôi. Tức là nếu trường hợp mà bạn muốn tách một cái sheet nào đó ra một file mới thì các bạn sẽ làm như vậy các bạn nhé. Sau đó các bạn lưu cái file này lại thôi, các bạn lưu vào trong một cái thư mục đấy, thì tất cả những cái vấn đề của cái tháng đấy là những cái file của tháng đấy các bạn lưu vào trong một thư mục. Nếu các bạn cần gửi đi thì các bạn nén lại và các bạn gửi bình thường thôi. Thì thay vì nó là một cái file Excel gồm rất là nhiều sheet thì bạn gửi đi nó vẫn nặng mà, đúng không? Còn chúng ta tách ra các file khác thì để giúp cho khi mà chúng ta mở file lên ấy, là nó sẽ nhẹ hơn thôi. Còn cái khối lượng, thay vì là chúng ta tất cả các cái sheet đấy nó nằm trong một file, thì khối lượng giả sử nó là 10, nó là một mê đi, ví dụ thế, thì khi chúng ta tách tất cả các cái file đó ra thì chúng ta cộng lại thì nó cũng là một mê thôi, đúng không? Nhưng mà nó sẽ làm cho cái file của chúng ta khi chúng ta mở lên nó rất là dễ dàng, và chúng ta làm việc thao tác rất là dễ ở trên đấy. Đấy, các bạn hình dung vấn đề không? Đó, thì đấy là mình đã hướng dẫn cho các bạn 5 cái cách để các bạn giải quyết trong cái trường hợp là nếu trường hợp các bạn sử dụng Excel chưa đúng cách, đúng không? Đó. Cách thứ nhất là gì? Các bạn để ý cái việc tô màu, đúng chưa nào? Cách thứ hai là các bạn để ý cái việc kẻ khung, và cách thứ ba là các bạn để ý đến cái đường liên kết đến các file khác. Và cách thứ tư là gì nhỉ? Cách thứ tư là chúng ta loại bỏ những cái thông tin mà chúng ta không dùng đến, chúng ta đưa sang một cái file khác để chúng ta cất giữ, lưu trữ thông tin đấy. Và cách thứ năm là chúng ta có thể là chia nhỏ các cái sheet ở các cái file Excel ra một cái file mới hoàn toàn độc lập. Đó, để chúng ta lưu trữ và nó vẫn có đầy đủ cái thông tin mà chúng ta muốn và khi chúng ta cần, đúng chưa? Đó, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cách xử lý hai cái nguyên nhân chính làm cho file Excel của các bạn nó bị nặng rồi, đúng không ạ? Đấy, nguyên nhân thứ nhất là chúng ta sử dụng Excel chưa đúng cách, hoặc là chúng ta quản lý dữ liệu nó chưa đúng cách. Cái nguyên nhân thứ hai là cái cấu hình máy tính của chúng ta nó nhỏ quá, nó thấp quá, nó chưa có đáp ứng được cái yêu cầu công việc của chúng ta. Đấy, thì đó là hai cái nguyên nhân chính mà làm cho cái file Excel của chúng ta nó trở nên nặng nề khi chúng ta làm việc, đúng không ạ?
nếu mà bạn nào có nhiều năm kinh nghiệm và rất là nhiều gọi là kinh nghiệm, trải nghiệm rồi thì có thể chúng ta biết cách xử lý. Còn nếu mà bạn nào mà mới sử dụng, đôi khi là chúng ta cứ theo một cái gọi là cái thói quen nào đó thì các bạn sẽ rất là dễ gặp phải những cái lỗi mà một trong những cái lỗi mà mình vừa nói, năm cái lỗi xử lý đấy, 5 cái cách xử lý mà mình hướng dẫn các bạn đấy. Đấy là các bạn hay gặp phải những cái lỗi thường xuyên là như vậy các bạn nhé. Đó, thì mình sẽ xin dừng cái video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.